Đắm chìm trong hương thơm từ thiên nhiên luôn là những giây phút thư giãn sảng khoái nhất sau một ngày dài bận rộn. Oriflame cho ra đời dòng sản phẩm Love Nature chứa đựng những thành phần hoàn toàn từ thiên nhiên với hương thơm và cảm giác tuyệt vời. Sản phẩm được thiết kế dạng chai với màu sắc tươi mát, trẻ trung. Sản phẩm có dung tích 250ml. Gel tẩy tế bào chết được sản xuất tại Ba Lan. Sử dụng sản phẩm tốt nhất trong 12 tháng sau khi mở nắp. Mỗi sản phẩm đều có dán tem phụ. Hạn sử dụng được in dưới đáy chai. Sản phẩm mới được niêm phong bằng một miếng nhựa, nhẹ nhàng tách miếng nhựa ra khỏi chai để sử dụng sản phẩm. Sản phẩm có dạng gel tươi mát, chứa những hạt massage có nguồn gốc thiên nhiên từ dâu tây, vô cùng dịu nhẹ. Khi sử dụng lấy một lượng sản phẩm vừa đủ, massage nhẹ nhàng khắp cơ thể. Tất cả sản phẩm dòng Love Nature đều có khả năng tự hủy sinh học sau khi sử dụng. Oriflame muốn trao đến thông điệp cho người sử dụng, các khách hàng đều có thể yên tâm và trải nghiệm cảm giác tuyệt vời nhất khi sử dụng dòng sản phẩm Love Nature. Các sản phẩm hoàn toàn không gây ảnh hưởng đến môi trường nước. Hãy trải nghiệm gel tẩy tế bào chết Love Nature ngay hôm nay để có làn da mềm mịn và những giây phút thư giãn.